Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Trong video trước, chúng ta cũng đã biết Hàn Lập sau hàng ngàn hàng vạn năm tìm kiếm, rốt cuộc cũng đã tìm được Nam Cung Uyển tại Tiểu Linh Thiên. Liệu rằng từ đây, khi thực lực đủ mạnh, cả hai đã có thể sống yên bình đến hết đời hay chưa? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Lúc này Hàn Lập đã là đệ nhất đại thừa, thực lực sánh ngang chân tiên, hắn dùng đại pháp lực vô thượng cưỡng ép phá vỡ vách ngăn không gian, giáng lâm xuống Tiểu Linh Thiên. Nhìn thấy bóng hình mặc y phục trắng vẫn như xưa, dung nhan không đổi, quanh thân tỏa ra khí tức hợp thể hậu kỳ đỉnh phong của Nam Cung Uyển. Gương mặt lạnh lùng như băng vạn năm của Hàn Lập cuối cùng cũng tan chảy, hiện lên một nụ cười nhẹ nhõm và tràn ngập sự dịu dàng sâu sắc. "Uyển Nhi, ta tới đón nàng đây." Nam Cung Uyển nhìn hắn, trong mắt lấp lánh ánh lệ, nhưng khóe môi lại khẽ nhếch lên một độ cong kiêu hãnh của một cường giả. "Hàn Lập, thiếp không làm vướng chân chàng chứ?" Trong nụ cười nhìn nhau ấy, hơn một vạn năm xa, cách đằng đẵng dường như tan biến trong nháy mắt, chỉ còn lại sự thấu hiểu và ăn ý càng thêm sâu sắc, mặn nồng sau khi đã đi qua vô vàn thăng trầm của tuế nguyệt. Hàn Lập đón Nam Cung Uyển và Chu Quả Nhi trở về linh giới, định cư tại Thanh Nguyên Cung ở Phô Nhai Hải. Nam Cung Uyển chính thức nhận Chu Quả Nhi làm đồ đệ, hai thầy trò có được động thiên phúc địa riêng của mình tại Thanh Nguyên Cung. Lại trải qua 8.000 năm, Hàn Lập tiến hành những chuẩn bị cuối cùng để phi thăng tiên giới, còn Nam Cung Uyển thì vững vàng tiến bước, tiêu hóa hoàn toàn những tích lũy ở Tiểu Linh Thiên. Nhờ vào nguồn tài nguyên mà Hàn Lập cung cấp, nàng rốt cuộc cũng thành công đột phá đến đại thừa kỳ. Đêm trước ngày phi thăng, hai người ngồi trên đỉnh cao nhất của Thanh Nguyên Cung, lặng lẽ ngắm nhìn giải tinh hà luân chuyển, cùng nhau cạn chén tiên tử suốt đêm. Hẹn gặp lại ở tiên giới, không có những lời sướt mướt ủy mị, cũng chẳng có lời thề thốt sinh tử có nhau. Đạt đến cảnh giới của họ, lời hứa từ lâu đã được đúc kết bằng hành động thực tế suốt hơn một vạn năm qua rồi, chỉ vài chữ ngắn ngủi còn hơn cả ngàn vạn lời nói. Khoảng 3 vạn năm sau khi Hàn Lập phi thăng tiên giới, phi thăng thiên kiếp của Nam Cung Uyển cũng đến. Thế nhưng ngay thời khắc mấu chốt nhất của cuộc độ kiếp, dị biến bất ngờ phát sinh. Một trong những cự đầu thần bí nhất tiên giới là Luân Hồi Điện Chủ lại sử dụng vô thượng tiên khí lục đạo luân hồi bàn để cưỡng ép can thiệp vào thiên kiếp, tiếp dẫn nàng thẳng tới Luân Hồi Điện. Luân Hồi Điện Chủ đã hiển lộ cho nàng một đoạn nhân quả kinh thiên động địa, nàng chính là kiếp sau của Cam Như Sương, mà Cam Như Sương chính là thê tử của ta. Hóa ra, ở một dòng sông thời gian khác bị thay đổi, Hàn Lập của thời không đó, nay là Luân Hồi Điện Chủ, cùng đạo lữ Cam Như Sương của hắn có một người con gái tên Cam Cửu Chân, tức là Tiêu Tam. Trong trận quyết chiến cuối cùng với thời gian đạo tổ, Cổ Hoặc Kim, Cam Như Sương vì cứu phu quân và con gái đã thi triển Luân Hồi Đại Cấm Thuật, dùng cái giá tan biến linh hồn để trọng thương Cổ Hoặc Kim. Trước khi hồn phách tiêu tán, nàng phong ấn toàn bộ tu vi đời này và cảm ngộ về luân hồi pháp tắc vào trong cơ thể con gái, còn một luồng chân linh bất diệt của mình thì đầu nhập vào luân hồi, chuyển thế trùng sinh. Kiếp này, nàng chính là Nam Cung Uyển. Luân Hồi Điện Chủ đã vắt kiệt tâm huyết, xuyên qua thời không, bày bố vạn cổ, rốt cuộc cũng tìm lại được nàng ở kiếp này. Hắn muốn dùng sức mạnh của lục đạo luân hồi bàn để khôi phục lại toàn bộ ký ức thuộc về Cam Như Sương, cùng tu vi đại la cảnh mênh mông cuồn cuộn cho nàng. "Tỉnh lại đi, Như Sương!" Giọng nói của Luân Hồi Điện Chủ mang theo sự thương tăng và mong mỏi, vượt qua thời không, trở về bên ta. Kiếp này chúng ta quyết không chia lìa nữa. Ký ức khổng lồ như dòng lũ vỡ đê tràn vào thức hải của Nam Cung Uyển, một Hàn Lập khác. Câu chuyện quen biết, hiểu nhau và yêu nhau giữa Luân Hồi Điện Chủ và Cam Như Sương, sự chào đời và lớn lên của con gái Cửu Chân. Trận chiến quyết liệt đến mức tinh thần sụp đổ với Cổ Hoặc Kim, cùng sự lưu luyến và quyết tuyệt trước khi tan biến linh hồn. Đồng thời, tu vi đại la cảnh vô cùng dồi dào cũng bắt đầu rót vào tiên khiếu của nàng. Cảnh giới của nàng tăng vọt như hỏa tiễn, từ chân tiên tiến thẳng lên kim tiên thái ất, cuối cùng định hình ở đại lô cảnh. Chỉ cần nàng gật đầu, nàng chính là Cam Như Sương, là chủ nhân tôn quý của Luân Hồi Điện, là đại năng trưởng quản quy tắc thời không. Nàng sẽ có người chồng yêu thương nàng sâu sắc, có đứa con gái máu mủ ruột già, địa vị trí cao vô thượng, pháp lực vô biên vô hạn. Luân Hồi Điện Chủ đầy mong mỏi nhìn nàng, Nam Cung Uyển nhắm nghiền đôi mắt hồi lâu, gồng gánh chịu đựng sự va đập của dòng ký ức và sức mạnh khổng lồ. Đến khi nàng mở mắt ra, trong ánh mắt chỉ có một sự thanh minh và kiên định như bằng vạn năm. "Ta là Nam Cung Uyển," nàng cất lời, giọng điệu bình thản nhưng lại ẩn chứa một sức mạnh không thể lay chuyển. Sắc mặt Luân Hồi Điện Chủ lập tức biến đổi. "Ký ức của Cam Như Sương, ta đã thấy rồi, ta rất kính phục nàng ấy, nhưng đó là cuộc đời của nàng ấy, tình yêu của nàng ấy và lựa chọn của nàng ấy." Nam Cung Uyển tiếp tục nói, từng chữ rõ ràng rành mạch, "Còn ta là Nam Cung Uyển, ta có đạo của riêng ta, con đường của riêng ta và Hàn Lập của riêng ta. Ta đã chờ đợi hắn, tìm kiếm hắn suốt hơn 4 vạn năm qua, không phải là để đến đích lại biến thành một người khác." Nàng bắt đầu chủ động bóc tách tu vi đại la cảnh rộng lớn vô biên vừa mới được rót vào, cảnh giới từ đại la rớt xuống thái ất, kim tiên, cuối cùng dừng lại ở kim tiên trung kỳ. Đây chính là cảnh giới thực sự mà nàng, với tư cách là Nam Cung Uyển, dựa vào việc tự mình tu hành đáng lẽ phải đạt tới. "Xin lỗi, Điện Chủ." Nam Cung Uyển nhìn về phía Luân Hồi Điện Chủ, trong mắt mang theo sự áy náy nhưng không có lấy một tia dao động hay hối hận. "Ta không phải là Cam Như Sương, ta là Nam Cung Uyển, đạo lữ của Hàn Lập, ta phải đi tìm hắn." Luân Hồi Điện Chủ im lặng rất lâu, cuối cùng chỉ hóa thành một tiếng thở dài thường thượt. Hắn phất tay, cửa điện lập tức mở toang. "Đi đi, kiếp này nàng đã chọn hắn." Khi nàng quay người bước ra khỏi Luân Hồi Điện, phía sau truyền đến giọng nói trầm thấp như tiếng vọng từ ngàn xưa của Luân Hồi Điện Chủ, nói với hắn, "Hãy đối xử thật tốt với nàng, bằng không, cho dù có phải vượt qua dòng sông thời gian, ta cũng sẽ tìm hắn để đòi lại công đạo." Bước chân Nam Cung Uyển khẽ khựng lại một nhịp, nàng không quay đầu lại, kiên định bước đi.
Rời khỏi luân hồi điện, Nam Cung Uyển bước lên con đường tìm người thương. Trên đường đi, nàng bị Phùng Thanh Thủy của Thiên Đình phát hiện và bắt giữ, áp giải đến Long Uyên Tiên Vực. Giữa lúc ngàn cân treo sợi tóc, Hàn Lập đã kịp thời xuất hiện. Hắn của lúc này đã trưởng khống thời gian pháp tắc, là vị trí cường giả của tiên giới, có thực lực sánh ngang đạo tổ. Sau khi cứu được Nam Cung Uyển, Hàn Lập nghe nàng kể lại đầu đuôi nhân quả giữa luân hồi điện chủ và Cam Như Sương. Sự thật này khiến Hàn Lập im lặng một hồi lâu, cuối cùng hắn chỉ lặng lẽ nắm thật chặt bàn tay của Nam Cung Uyển, lực đạo mạnh mẽ đến mức tưởng như có thể bóp nát cả tinh thần. Nàng là Nam Cung Uyển, thế là đủ rồi. Trong trận chiến cuối cùng, với thời gian đạo tổ cổ Hoặc Kim, Hàn Lập đã đánh bại cổ Hoặc Kim, trở thành tồn tại đệ nhất không thể tranh cãi của tiên giới. Thế nhưng hắn không lựa chọn đứng lên thống trị tiên giới, mà chọn mang theo Nam Cung Uyển, Tử Linh, Nguyên Giao cùng những cố nhân khác lui về ẩn cư tại Hắc Thổ Tiên Vực hẻo lánh. Ở chốn thế ngoại đào nguyên này, Nam Cung Uyển tu luyện lại đại đạo. Có lẽ vì trong quá trình bóc tách tu vi của Cam Như Sương năm xưa mà nàng có được cảm ngộ sâu sắc hơn về luân hồi pháp tắc. Cũng có lẽ nhờ việc song tu cộng hưởng cùng Hàn Lập, người đã là thời gian đạo tổ, giúp nàng chạm tới chân lý của thời không, khiến tố nữ luân hồi công của nàng phát sinh một cuộc lột xác về mặt bản chất, cuối cùng phá vỡ xiềng xích cuối cùng của bản nguyên công pháp. Thực sự bước lên con đường luân hồi đại đạo của riêng mình, cuối cùng nàng tu luyện tới Thái Ất cảnh đỉnh phong, chỉ còn cách Đại La đúng một bước chân. Nhưng nàng không còn vội vàng đột phá nữa, bởi vì đối với nàng lúc này, cảnh giới đã không còn là điều quan trọng nhất. Được trọn đời bên cạnh Hàn Lập, cùng ngắm mặt trời mọc mặt trăng lặn ở Hắc Thổ Tiên Vực, lặng im ngắm nhìn bốn mùa luân chuyển, cùng những cố nhân thưởng trà luận đạo. Đây mới chính là viên mãn cuối cùng mà nàng hằng tìm kiếm sau khi đã vượt qua hơn 4 vạn năm giông bão cuộc đời và trải qua mọi ân oán tình thù của tiền thế kim sinh. Không lâu sau, tiên giới có lời đồn rằng Nam Cung Uyển và Hàn Lập sau này sinh được một cô con gái. Cô bé này thừa hưởng thiên phú vô song cùng tâm tính kiên định của cả cha lẫn mẹ, rất có thể sẽ mở ra một chương truyền kỳ bất hủ mới cho tiên giới. Dĩ nhiên, đó đã là khởi đầu của một câu chuyện khác rồi. Nhìn lại chặng đường tu tiên đằng đẵng kéo dài hơn 4 vạn năm của Nam Cung Uyển, lý do nàng trở thành nữ nhân vật chính số 1 không thể bàn cãi của phàm nhân tu tiên không phải vì đất diễn nhiều hay ít, cũng không phải vì thiết lập nhân vật quá hoàn mỹ, mà là bởi vì tại mỗi một bước ngoặt của số phận, nàng đều thể hiện rõ nét tính cách độc lập, phong thái, tự chủ bình đẳng cùng sự kiên định tuyệt đối với bản ngã của chính mình. Sự cố ngoài ý muốn ở huyết sắc cấm địa không hề khiến nàng rơi vào cảnh bi lụy gục ngã hay phải nương tựa vào kẻ mạnh. Nàng chọn tiếp tục tiến bước, thậm chí mượn chính cơ hội này để tôi luyện đạo tâm, cuối cùng thuận lợi kết anh. Nàng đón nhận sự giúp đỡ của Hàn Lập, nhưng tiền đề là bản thân nàng phải có thực lực và giá trị tương xứng với điều đó. Trận cướp dâu năm xưa tại Nguyên Anh Kỳ là sự kề vai chiến đấu của cả hai, chứ không phải sự giải cứu một chiều từ phía hắn. Nàng thấu hiểu và ủng hộ Hàn Lập một mình xông pha linh giới, và chính nàng cũng có đủ can đảm bước lên con đường phi thăng cử từ nhất sinh. Trong những năm tháng phân ly dài đằng đẵng, hai người đều không ngừng nỗ lực tiến bước trên con đường riêng của mình để trở nên mạnh mẽ hơn. Tại Luân Hồi Điện, tu vi Đại La dễ dàng có được trong tầm tay, vinh quang của ngôi vị điện chủ phu nhân, một gia đình trọn vẹn có cả phu quân và con gái, tất cả đều không thể làm lay chuyển đạo tâm của nàng. Nàng tỉnh táo nhận thức rõ ràng, ta là ai và ta cần điều gì, sự trung thành tuyệt đối với bản ngã của kiếp này chính là vầng hào quang rực rỡ nhất trong nhân cách của nàng. Từ nhân giới cho tới tiên giới, nàng luôn luôn là đạo hữu, chiến hữu của Hàn Lập trước, rồi sau đó mới là đạo lữ. Tình cảm của họ được xây dựng vững chắc trên nền tảng của sự đồng hành tầm cầu đại đạo, sự tôn trọng và tin tưởng lẫn nhau. Tuy mỗi người tự tỏa sáng rực rỡ ở một phương trời, nhưng tâm hồn lại có chung một nhịp đập cộng hưởng trong một thế giới tu tiên tàn khốc, nhục nhục cường thực, đặt lợi ích lên hàng đầu. Tình cảm giữa Nam Cung Uyển và Hàn Lập chính là một tấm gương bất hủ đã vượt qua thử thách khốc liệt của hơn 4 vạn năm tuế nguyệt và luân hồi. Nàng không phải là một món đồ trang trí trên con đường tiên lộ của Hàn Lập, mà chính là bến đỗ duy nhất, là mảng màu nguyên bản không bao giờ phai nhạt trên con đường trường sinh đằng đẵng của hắn. Khi Hàn Lập đứng trên đỉnh cao nhất của tiên giới, ngoảnh đầu nhìn lại chặng đường đã qua, giữa một lộ trình ngập tràn xác chất thành núi, máu chảy thành sông và đầy rẫy hiểm họa mưu mô kia, chỉ có duy nhất Nam Cung Uyển là người mà bất kể hắn đi xa đến đâu, rời đi bao lâu, chỉ cần quay đầu lại là sẽ luôn nhìn thấy nàng lặng lẽ đợi chờ, và cũng là người duy nhất luôn có thể kề vai cùng hắn ngắm nhìn dải ngân hà rực rỡ. Đá quý thô ráp qua mài giũa mới thành ngọc, Nam Cung Uyển chính là kỳ nữ sở hữu dị linh căn thuộc tính băng đỉnh cấp, người tầm đạo tu luyện tố nữ luân hồi công, đạo lữ của Hàn Lập, kiếp sau của Cam Như Sương, nhưng rốt cuộc nàng vẫn chỉ là Nam Cung Uyển, một kỳ nữ tử luôn giữ được sự tỉnh táo, tự biết mình và kiên trì thủ vững sơ tâm suốt hơn 4 vạn năm tuế nguyệt, bất hủ trên con đường tiên lộ bao la vô định. Hơn 4 vạn năm canh cánh trông ngóng và đồng hành cùng nhau này chính là lời chú giải hào hùng tráng lệ nhất mà họ dành cho hai chữ đạo lữ. Còn các bạn thì sao? Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Comment ý kiến dưới phần bình luận để chúng ta cùng thảo luận nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.